Vâng, trung tâm điện tử Tám Hoa xin kính chào các bác và toàn thể anh em nhé. Quay trở lại video clip buổi tối ngày hôm nay ngày 5 tháng 4 năm 2022. Vâng, trước mặt các bác và anh em đây em xin được giới thiệu tiếp thị đến các bác và anh em bộ hát có tổng giá là 51 triệu đồng. Bao gồm 4 thiết bị, trong đó có một cặp loa Mỹ. Đây là cặp loa bãi các bác nhé. Đây là một cặp loa bãi JBL. Sử dụng 2 bát 40, bát từ leo và một mic tép từ leo. Loa thì tình trạng còn đẹp, xuất sắc các bác nhé. Zin từ A đến Z. Cặp loa này có cái mã là ZRX525. 525. Thùng gỗ sơn sần cát. Loa bãi nhưng mà báo cáo các bác là chỉ thiếu thùng xốp thôi. Độ mới còn khoảng là 90 trên 90% này. Các bác quan sát màng của bát này. Rất mới nhá. Và kích thước chiều cao của thùng là khoảng 1m1 và chiều ngang là trên 40cm, chiều sâu là 42. Và cặp loa Mỹ JBL ZRX525 được sản xuất tại Mỹ, Made in USA. Cặp loa này bên em chào bán với giá là 39 triệu các bác nhé. Giá 39 triệu cho một cặp loa Mỹ JBL ZRX này, 525. Đấy. Hàng thì báo cáo các bác là đẹp xuất sắc, zin từ A đến Z. Đấy. Các bác quan sát cái căng nó còn mới như này mà. Đấy. Vâng, thiết bị thứ hai bên em ghép với một chiếc cục đẩy mới do Trung Quốc sản xuất, Ground 3600VZ, đẩy hai kênh Ground các bác này. Đấy. Đẩy mới này có giá trên 5 triệu các bác nhá. Một chiếc vang cao cấp của Asantech 999G Pro, một dòng vang được thiết hợp cả dì vợt các bác nhá. Dì vợt này giá 3,4 triệu. Và cuối cùng là một cặp mic của Kiwi. Đây là cặp mic Kiwi, hàng nhập khẩu chính hãng các bác nhé, giá trên 3 triệu. Ok, mọi nhu cầu mua sắm các bác anh em liên hệ cho bên em theo hai số điện thoại 0974637646 và 0918249265. Cặp loa Mỹ JBL có giá 39 triệu các bác nhé. Sử dụng 2 bát 40 này, bát neo, tép neo. Hàng đẹp xuất sắc. Rồi ok, bây giờ test thử bộ hát có tổng giá 51 triệu các bác nhá. Về đây bên nhau, ta lại tình xưa, chuyện tình mà bóng qua em không biết từng kỷ niệm. Phải nắng qua đường xưa, những chiều anh còn mưa đỏ. Trăng thanh tha thiết thương người xưa.
mình rèn mùa thương năm qua ân ái cũ chẳng phai nhòa. Ta nối lại tình xưa sống trọn mùa đông muôn hoa, chỉ hẹn về xôn xao ta thấy đời còn có. Xôn xao ta thấy đời